Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn là bảng flip chart hay còn gọi là mẫu BCU21 theo cách gọi của công ty chúng tôi. Đây là một mẫu bảng được thiết kế khá là hiện đại. Điểm nổi bật của chiếc bảng này là có khả năng gấp gọn, nâng lên hoặc là hạ xuống. Linh hồn hay còn gọi là điểm nổi bật nhất, quan trọng nhất của chiếc bảng này chính là chiếc khớp nối này. Đây là chiếc khớp nối giúp chúng ta có thể nâng lên, hạ xuống hoặc là gấp gọn. Tất cả đều nằm ở đây. Các bạn hãy nhìn tôi thao tác. Khi mà vặn vào thì chúng ta vặn theo kim đồng hồ, khi vặn ra thì chúng ta vặn ngược chiều kim đồng hồ. Khi mà chúng ta vặn thấy nó lỏng tay rồi là lúc đó chúng ta có cho phép chúng ta có thể là xoay bảng hay là nâng bảng lên hoặc là hạ bảng xuống. Bảng thì được thiết kế là có cái khay đựng bút. Khung bảng thì bằng nhôm sơn tĩnh điện màu trắng. Chân bảng thì bằng inox hoặc là bằng sắt sơn màu trắng hoặc sơn màu đen. Hiện tại thì tôi đang giới thiệu với các bạn cái mẫu bảng là chân bằng inox, là một cái mẫu chân mà được rất nhiều khách hàng ưa chuộng. Bảng thì thường có hai mặt, một mặt là để viết bút lông và một mặt là để viết phấn. Ngoài ra thì các bạn có thể đặt hàng theo yêu cầu, một mặt là ghim và một mặt là viết bút lông. Hiện chúng tôi có một cái kích thước tiêu chuẩn là kích thước 70 x 1m1. Đây là kích thước mà phổ biến trên toàn thế giới. Chúng tôi thiết kế sản phẩm này là dựa theo tiêu chuẩn của quốc tế. Và bây giờ tôi sẽ giới thiệu đến các bạn là một số những tính năng như thể là nâng lên này, hạ xuống này, hay là tính năng quay ngang như một chiếc bàn. Và bây giờ xin mời các bạn theo dõi các thao tác tôi sẽ làm. Để có thể nâng lên, hạ xuống hoặc là xoay ngang thì việc trước tiên là chúng ta phải tháo hai cái núm xoay ở hai bên của bảng. Khi mà các bạn tháo ra thì các bạn nhớ là giữ tay ở dưới đáy cái bảng để cho bảng nó không bị rơi xuống. Thì đây, khi mà tháo ra xong thì chúng ta thấy cái bảng nó sẽ quay nghiêng như thế này. Đó. Thế thì các bạn có thể là sẽ hạ cái bảng xuống một chút. Thì muốn hạ được thì các bạn phải gỡ vặn hai cái ốc ra hai bên thì cái bảng nó sẽ từ từ hạ xuống. Đó, đây là điểm hạ thấp nhất của cái bảng. Các bạn đã thấy là chiếc bảng đã hạ xuống đến mức thấp nhất và chúng ta có thể là gấp gọn lại cái bảng này như thế này. Đó. Đấy, sau khi mà gấp gọn thì chúng ta cũng có thể có những cái tính năng khác, như thể là khi hạ xuống rồi thì chúng ta có thể mở nó ra. Đó. Các bạn mở nó ra như thế này, rồi sau đó các bạn lại nếu như các bạn muốn nâng nó lên thì các bạn giữ một cái chân vào cái thanh của cái thanh sắt, thanh inox bằng ngang. Hai tay các bạn để lên trên của cái bảng như thế này, rồi các bạn từ từ kéo cái bảng đi lên. Đó, thì các bạn kéo lên như thế này. Đó, khi các bạn kéo đến cái chiều cao mà các bạn mong muốn rồi đó thì các bạn sẽ siết cái ốc lại, siết cái ốc của hai bên lại. Đó, như vậy là cái bảng của chúng ta nó đã đều được ở cái vị trí mà các bạn mong muốn. Và nếu các bạn có nhu cầu muốn viết ở mặt sau thì thao tác để mà có thể lật mặt sau ra đằng trước thì có hai cách. Cách thủ công nhất là chúng ta nhấc cái bảng lên và xoay hẳn ra mặt sau. Còn tức là ta nhấc như thế này, nhấc lên và xoay ra mặt sau. Còn nếu như bạn muốn là nó bảng xoay mặt sau ra mà giữ nguyên vị trí tư thế thì chúng ta cứ mở cái nắp này ra, mở hai cái nóc ở hai bên ra, mở hai cái nóc hai bên này. Rồi sau đó thì chúng ta xoay cái bảng theo cái ý mình mong muốn. Ví dụ như bạn muốn là nó ra được khoảng bao nhiêu. Đó, ví dụ như xoay mặt trước ra như thế này. Đó, thì xoay xong ra thì các bạn lại vặn ốc lại đây thôi. Đó. Như vậy là chúng ta đã có một cái bảng xoay theo ý của mình là 360 độ, nghĩa là hai mặt. Đó. Khi mà xoay xong thì các bạn nhớ phải vặn cái ốc nó lại cho thôi. Đó. Đó, thì là như vậy là chúng ta đã có cái mặt ở phía sau để chúng ta viết theo ý của mình. Ngoài ra thì có một số trường hợp các bạn muốn biến chiếc cái bảng này thành cái bàn thì điều đó là hoàn toàn có thể làm được. Và bây giờ tôi sẽ biến chiếc bảng này thành cái bàn cho các bạn xem. Cũng đơn giản thôi. Các bạn sẽ vặn hai góc lại ra, các bạn vặn góc ở hai bên ra.
Nhớ là các bạn đừng có vặn quá nhiều, bạn chỉ vặn vừa phải thôi. Sau đó bạn xoay cái bảng lại theo chiều nằm ngang, và như vậy là bạn siết góc lại như thế này. Thế là chúng ta đã có một chiếc bàn rất là tiện lợi để chúng ta có thể đứng thuyết trình, hay là để trưng bày một số các cái sản phẩm đơn giản. Ví dụ như tôi thì tôi có thể là để một vài cái bút, hay là vài cái dụng cụ gì đó, chẳng hạn như một bát keo này lên đây, và nó để được một số những đồ rất khá là chắc chắn. Như vậy là chúng ta đã có thêm một chiếc bàn di động. Đây là một chiếc bảng rất là đa năng, nó có nhiều tính năng, vừa là viết phấn này, vừa là viết bút lông này. Ngoài ra thì nó còn có thể hít được nam châm. Trước khi mà các bạn sử dụng thì tôi có một vài cái lưu ý nhỏ với các bạn trước khi dùng. Vì cái bảng này có khớp nối bằng nhựa, cho nên là chúng ta nên lưu ý là khi sử dụng thì chúng ta không nên vặn quá chặt, hoặc là không nên vặn quá lỏng. Chúng ta phải lưu ý là những bộ phận này là bộ phận có thể sẽ gây gãy nếu như chúng ta sử dụng quá mạnh, quá nhiều lực. Thứ hai nữa là các bạn cần lưu ý là trên bề mặt của các cái bảng thì thường chúng tôi có phủ một cái lớp giấy bóng, chúng ta hay gọi là giấy bóng, thực ra thì nó là PVC. Thì những cái lớp này trước khi sử dụng thì các bạn nên bóc đi. Các bạn mua về thì các bạn sẽ muốn kiểm tra là đã bóc chưa thì các bạn nên dùng cái móng tay và cà sâu vào cái bề mặt bảng. Nếu bạn thấy có một lớp giấy bóng nó chóc ra như thế này này, đó, nó chóc ra như thế này bằng móng tay mà cày nó chóc, thì chúng ta nghĩ là chúng ta phải bóc cái lớp này đi thì chúng ta mới viết được. Nhớ các bạn là lấy móng tay thôi nhé, không được dùng sắt hay là dùng các cái vật cứng để mà cà lên bề mặt. Chúng ta nhìn thấy cái bề mặt nó có một cái lớp giấy bóng nó bung như thế này. Đó, các bạn có nhìn thấy không ạ? Đó thì nó bung ra như thế này. Thì đây như ở chỗ này chúng tôi đang làm là nó có một lớp giấy bóng rất là mỏng, trong suốt. Thì các bạn nhớ là phải bóc cái lớp này đi rồi mới viết, thì như vậy là cái bảng nó mới tốt, và viết và lau nó mới hết. Ngoài ra thì đối với bảng từ thì chúng tôi thường có tặng thêm cho các bạn 1 đến 2 viên nam châm, để các bạn có thể là trưng bày các cái tờ giấy hay là các tờ rùa xua theo ý của mình. Khi mà chúng ta muốn mở cái chân ra rộng thì chúng ta lưu ý nên để có một cái chân ở dưới của đáy của chân bảng, mục đích là để cho cái chân bảng nó không trượt ra quá xa hoặc là quá gần. Đó. Cái thao tác mà để chúng ta gập bảng lại thì chúng ta cần phải lưu ý là chúng ta cũng phải mở hai cái ốc hai bên, và chúng ta sẽ kẹp lại như thế này. Có thể dùng chân để chúng ta đẩy cái chân bảng lại cho nó sát lại theo ý của mình, rồi sau đó thì chúng ta nên siết lại hai cái ốc ở hai bên. Và như vậy thì là chúng ta đã có một chiếc bảng để có thể sử dụng được cho rất nhiều các mục đích khác nhau. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của chúng tôi. Chúc các bạn có một sự chọn lựa hợp lý cho quá trình sử dụng của mình sau này. Cảm ơn các bạn rất nhiều.